Hôm nay tôi với người yêu tôi định chở con nở ra cà phê mèo chơi. Chứ ở nhà con nở nó bắt tôi vô đít mỏi tai quá. Dỗ đích đối với nở không bao giờ là đủ. Chỉ có người dỗ là mỏi tay trước thôi. Chứ còn dỗ là nở còn khoái. Cho nên khoảng trống thèm được dỗ đích của nở không bao giờ được lấp đầy. Đến nỗi tôi đi vệ sinh nó cũng muốn đi theo để tôi dỗ đích nó nữa. Sau đó nở quyết định ra ngoài nằm chơi trong lúc tụi tôi đang chuẩn bị. Nhưng khi bồ tôi lại chơi với nở thì bị nó lơ đi. Sau đó nghe giọng tưởng ba nên nó mới kêu lên một tiếng. Còn tôi mà ra gặp là nó kêu không ngừng nghỉ. Vậy đó hả? Làm như có nhiều chuyện để nói lắm vậy á. Sao nữa? Sao nữa? Vậy đó hả? À thì ra cũng là kêu dỗ đích thôi. Hả? Vậy sao? Chắc gì chị thương đâu mà mèo. Thắm không có nhu cầu nên chỉ nằm ngay cửa nhìn ra thôi. Vậy nè. Vô đây chưa? Vậy. Nghe. Sau một hồi chuẩn bị, tôi với bồ tôi ăn sáng xong mới đi. Lúc này con nở nó cũng chạy vào trong. Tôi làm những món mà ảnh thích nhất. Và sau khi ăn xong thì tụi tôi cũng lên đường. Và cuối cùng thì tụi tôi cũng đến nơi. Nó mở ba lô cho nở ra đi bộ, nhưng nó không dám ra. Chỉ thò đầu ra khỏi ba lô nhìn nên tụi tôi phải xách đi thêm một chút nữa. Nó nhìn mọi thứ như lạ lẫm lắm, làm như lần đầu được đi cà phê mèo vậy á. Mà hình như là lần đầu thiệt. Quán này tên là Dạo, nằm ở địa chỉ số 5 đường Đinh Tiên Hoàng, phường Đa Cao, quận 1, thành phố Hồ Chí Minh. Sau khi vào đến chỗ ngồi thì Nở đã dám đi ra khỏi ba lô và bắt đầu khám phá xung quanh. Áo đã bị tuột quá nên tôi chỉnh lại. Mèo idol nên tác phong phải chuẩn chỉ nha. Định dẫn Nở đi dạo một vòng, mình nhìn quanh nhưng chưa thấy một con mèo nào cả. Tuy nhiên Nở cũng không chịu đi. Khi mình dẫn bằng dây thì nó kéo rị ngược lại. Đây. Đây nè. Đây. Đây con. Tôi đứng yên rồi. Vào một hồi thì Nở cũng quyết định đi, nhưng không phải đi dạo mà là đi lại chỗ cạnh tụi tôi ngồi. Đi đâu vậy trời? Bỏ công dẫn nó đi cà phê mèo thả vườn mà có vẻ như nó không muốn đi đâu hết á, nó chỉ muốn ngồi ở đây thôi. Như vậy thì hơi hiền. Nở ơi. Nhưng ít ra còn đỡ hơn Thắm nha. Con Thắm là đi hoài luôn mà nó cứ vô ba lô chạy xe ngoài đường là nó la, nó hét cào, nó cấu trời rồi. Còn cái này vô là từ lúc vô tới lúc ngồi không có tiếng la nào ghê. Đù, để đi chơi khoái không chết. Em chỉ sợ nó nóng thôi. Nở nóng thiệt nên tôi hỏi là Nở có muốn cởi áo ra không. Em cũng muốn mặc áo ra không Nở? Nhưng mà bồ tôi lại nói là áo dễ tuột nên tôi cũng buộc cho chắc lại. Tính ra áo này dễ bị tuột quá. Bình thường mấy cái này còn cái thun cố định nè, nó không thường. À, còn dễ thun. Còn cái quai áo thôi. Cuối cùng cũng được ảnh khen cho một câu. Đẹp của ta. Không uổng công nha.
Sau đó tôi quyết định cởi áo nở ra cho đỡ nóng và cũng tháo luôn sợi dây ra cho nở thoải mái. Con mèo ở chuồng. Nhưng cũng sợ nó chạy đi mất. Chạy đi là không ai dở đít đâu. Đi đâu? Dạ luôn kìa. Cuối cùng nó cũng đi thiệt, nhưng mà đi từ từ để khám phá xung quanh. Đến lúc thấy nở đi xa quá, tôi với bồ tôi kêu lại mà nó không thèm quay đầu luôn. Nở ơi! Nở! Rồi! Đi luôn rồi. Trời! Rốt cuộc phải qua ẵm nó về vì sợ nó đi xa khỏi tầm mắt là không biết đường đâu mà kiếm. Ẩm đó cái đó. Và như vậy, một lần nữa nở đã bị buộc dây vì sự lì lợm của mình. Đi rồi biết đường về không rồi đi. Rồi hỏi à. Lúc này tôi vẫn không tìm thấy một con mèo nào khác, cho đến khi tụi tôi cũng đã nhìn thấy được một vài em mèo ở phía xa. Nó trắng là mới ghê. Đẹp ghê. Nhìn thấy tụi mèo con chạy nhảy, tôi mong là tụi nó sẽ đi qua phía của tôi. Chạy lại. Ủa không gặp mấy mèo lớn nữa. Nhưng mà điều đó có vẻ không khả quan lắm nên tụi tôi đã đi qua bên đó. Dán nở lại đó chơi. Tụi tôi ẵm nở theo. Theo rồi kìa. Đang nằm dưới đất. Trời ơi, sao dễ thương quá vậy? Đúng dễ thương luôn. Sao dễ thương quá vậy? Không biết phải mèo quang không nữa. Trời quán nuôi á. Khi đến nơi, tụi tôi để cho hai con mèo gặp mặt nhưng có vẻ bọn chúng không thích nhau lắm. Trời sao dễ thương quá vậy? Nè, cho bạn đồ ăn đây. Ăn được chưa? Cho nở đồ ăn luôn. Nở ăn không? Nở 2 hột thôi, nở béo rồi. Nè. Nở đang muốn đi chơi rồi. Cuối cùng, nở làm mèo bỏ đi chỗ khác và không có mèo nào đụng tới đồ ăn của tụi tôi luôn. Sao dễ thương dữ vậy anh? Ừ. Con nào có like gì á? Mặt nó ngắn ngủn à. Nở không thích chơi à. Dạ, nở chơi à, chứ nở không chơi. Tôi muốn lại sợ con mèo con đó, lúc lại cho ăn thì cũng nằm yên, vậy mà lúc định sờ thì nó bỏ chạy. Trời ơi, nó nghe quá hả? Ủa? Nở chả không cho xài. Người ta có giá nha bạn. Thôi không thèm nha, tôi có mèo của tôi rồi nha. Thấy ghét. Đó, đi chỗ khác chơi con. Mèo mình đi. Định dẫn nở đi nhưng bồ tôi nói phải ẵm thì nó mới đi. Phải phải ẩm thôi. Đi thử. Kéo rồi đó. Cái gì lên đây? Ừ. Chỉ có cách duy nhất là ẩm. Con đi. Tụi tôi đã tập cho nở đi. Đi thôi. Tập cho nó đi bằng 2 chân nha. Mai mốt nó còn nuôi mình nữa. Không có chuyện đi đâu cũng phải ẵm mới đi nha. Rồi một hồi, nở vẫn không chịu đi, chỉ còn cách là ẵm nó về thôi. Nở về đi. Ẩm kia về luôn. Đã vậy thì tôi ẵm con mèo kia về luôn. Anh này khoái làm giá lắm nè. Cuối cùng tụi tôi cũng đã bắt được rồi nha. Bỏ vô ba lô anh ơi, nhanh lên. Bồ tôi ra hiệu cho hai con mèo gặp mặt, nhưng mà con mèo con vừa mới bỏ xuống là khè con nở của tôi rồi. Trời ơi. Nở. Nở. Con này nó cũng khè người ta ghê lắm này chứ nó có hiện đâu. Nó không thèm chơi với ai và chỉ đi xung quanh gốc cây thôi. Con này nó về vậy chứ. Hẹn đợi xíu nè. Dạ. Nó hẹn trước con nó sửa lại đó, thì chọn đáy gốc cây đừng giấu vô lại mình. Dây luôn đi. Đang đứng thế đẹp lắm á. Nhắc cái chuyện mình lấy.
Cuối cùng, bồ tôi là người ẵm nở về. Còn bé mèo kia thì cho nằm đúng chỗ đó thôi. Con nở một lần nữa tỏ thái độ với bồ tôi. Trời, con nở này. Thấy anh phía sau cái nó quay mặt ra phía trước. Tụi tôi đã thấy thêm một em mèo khác, nhưng mà em này nhát hơn em mèo con hồi nãy nên tụi tôi chỉ cho ăn thôi. Đấy, nó chào mình đó. Chạy hả? Anh lấy đồ ăn anh nhử lên đứng để sống liền, sống liền. Anh này ăn mà liên tục dòm ngó xung quanh, không tập trung ăn gì hết. Cuối cùng chưa ăn hết, nhưng anh cũng đã bỏ đi rồi. Cảm thấy nguy hiểm từ tôi đây mà. Đỡ một lần nữa kiếm một gốc cây khác và đi vòng vòng. Sợ nó bưng người nó ẻo. Sao? Có cây mà. Đấy. Cây. Rồi có mấy mèo khác nó tè chỗ này nó hay nó ngửi hoài. Nhưng cuối cùng thì không có đi vệ sinh gì cả. Không có mùi của nó. Cuối cùng thì tụi tôi cũng về chỗ ngồi. Và Nở thì chồm qua ghế đá để nhìn ra ngoài đường phố, có xe chạy nhộn nhịp. Nhưng sau một hồi rồi cũng chán. Tụi tôi ngồi nói chuyện với chủ đề chính là những con mèo. Có cái gì mà tò mò không hết gì hết ta. Đeo vô ba lô nằm im ghê, không có ăn khét một tiếng nào. Mình thấm là vô tới ba lô rồi leo lên xe đó bắt đầu ngặt nhảy dựa rồi. Đen cũng vậy mà đúng không? Giờ này là vô giờ ngủ không? Tới giờ này bắt đầu nó nằm nó ngủ hoài. 7 giờ tối cái thức dậy nó muốn lần nhiều chuyện, cái nhìn nó dài thò vậy đó. Nó lượng bụng tưởng đâu cho đi chơi làm sao, ăn về qua đây xích lợ cái 8.000 cái bữa cảm. Nhỏ mèo xinh nó đẳng nằm ghê luôn, không cũng như nở ở nhà mình thôi. Nay nữa được đi chơi là cũng vui. Cuối cùng tụi tôi quyết định đi về sau một ngày đi cà phê mèo cũng vui. Cũng cho nhỏ em gái em nó vô kìm chứ nè. Về tới nhà, Nở vẫn vậy, vẫn là mèo của tôi, vẫn thích được sự quan tâm, chiều chuộng. Thậm chí đôi khi còn dành hết của Thắm, nhưng chắc đó là tính cách của mỗi con mèo. Một con mèo thích sự yên tĩnh, hướng nội, một con thì hướng ngoại và thích được bổ đích. Xòa bàn tay, đếm ngón tay, một em bé trông thật đáng yêu. Mọi người trong nhà ai ai cũng yêu quý Nở. Ui, ui, ui. Không có đi, không có đi.
lum. Má tùm lum. Lum lắm một xù. Và nở thích được bổ ích bởi tất cả mọi người, bất cứ khi nào, bất cứ ở đâu. Vậy nha. Đừng quay vô màn hình. Người ta đang quay phim cái lúa đất mình đó. Với lại mẹ tự mở ăn đi. Để cho em chị Judith để coi nó chọn cái nào nha. Chọn cả hai. Tham la. Hai những sướng nhất. Chỉ có đang được vô đích là không có đi lại ăn nữa. Nhét vô miệng ra. Không biết nó còn nhớ cái ngày mà tụi tôi dẫn nó đi cà phê mèo để gặp được những đứa mà nó không ưa hay không. Cuối cùng, nó lại dần chìm vào giấc ngủ và chờ đợi một ngày mới để tiếp tục khiến Dân biết bao nhiêu niềm vui cho cuộc đời.